Ja tässä on Viivi ja tässä on Minni. Terve joulupukki. Sinne joulukuusen alle. Onkohan nämä oikein? On ne. Näyttää ainakin. No on pukilta tilaa. Bác Phi con nhìn ông sao? Ông bảo cái gì? Con bảo sao? Aatutteko te, kun noita saadaan? On tänne joulukuusen alle vaan. Sao lại không phải ông là sao? Sao lại không phải ông là Noel? Cái này này, cái màu trắng này lên thì có cái dây ở đây. À dây hả? Dây như nào? Cái đấy màu trắng đây có dây tức là cái dâu hả? Dâu giả à? Kato. Eikö puki synni? Onko joulukuusi? Ei oo. No terve. Ei oo. No Ei niin. oo. Enkä siinä. Pukki lähtee jo seuraavaan paikkaan. Joo, kiirettä on paljon tehtyä. Monta, sulla oli joku 1000 lasta, mitä piti käydä vielä laittaa paketteja. No niin. Kìa Vivi ra tạm biệt ông là Giáng sinh đi. Sanokaa heippa Pukille. Về đi. Mitä Về đi. sanotaan? Hei hei. Cảm ơn đi, cảm ơn, nó Miten cảm ơn sanotaan nữa. Pukille? Nó cảm ơn. Viivi, miten sanotaan Pukille? Cảm ơn. Toi lahjoja, miten sanotaan? Cảm ơn. Katoppa pukki tänne päin vielä, niin otetaan kuvaa. Pukki siinä. Mikä kamera?